Tôi đọc lại câu chuyện năm 1885 và thấy gai người. Một cậu bé bị chó dại cắn. Cả làng đều tin. Không ai thoát được đâu. Cha mẹ cậu liều lĩnh đưa đến một phòng thí nghiệm nhỏ ở Paris. Trong tài liệu ghi rõ, Louis Pasteur không phải bác sĩ, không giấy phép hành nghề, chỉ có chai lọ và kính hiển vi. Vậy mà ông tiêm cho đứa bé một thứ gọi là vaccine dại. Nếu sai, cậu bé chết. Nếu đúng, cả lịch sử y học đổi hướng. Kết quả, Joseph Meister sống sót. Và từ khoảng khắc ấy, tôi hiểu sao người ta gọi vaccine là một lá chắn vô hình. Người đầu tiên được tiêm vaccine dại không phải chó, không phải thỏ, mà là một cậu bé 9 tuổi, Joseph Meister. Một canh bạc sinh tử. Nếu thất bại, Louis Pasteur thành kẻ sát nhân. Nếu thành công, cả nhân loại bước sang kỷ nguyên mới. Tài liệu ghi, trước đó Pasteur chỉ tiêm trên chó, thỏ, gà. Ngày 6 tháng 7 năm 1885, ông bắt đầu tiêm cho Joseph. Trong 10 ngày, 13 mũi liên tục và cậu bé không phát bệnh. Tôi tưởng tượng cảnh ấy, cha mẹ chỉ thoát mồ hôi, còn thằng bé chắc chỉ nghĩ, trời ơi, lại tiêm nữa à? Tin tức lan khắp châu Âu, một đứa trẻ bình thường bỗng trở thành nhân chứng sống cho kỷ nguyên vaccine. Nhưng điều buồn cười là, trước khi cứu người, Pasteur đã bỏ hàng chục năm để cãi nhau về con vi trùng có tồn tại thật hay không. Louis Pasteur không có bằng bác sĩ, ông học hóa học, nghiên cứu rượu vang và tơ tằm. Vậy mà chính ông, chứ không phải những danh y, đã cứu hàng triệu sinh mạng. Mọi chuyện khởi đầu từ những thùng rượu vang hỏng. Tôi đọc đến đoạn đó mà thấy buồn cười. Ông định cứu rượu vang, ai ngờ cứu luôn cả loài người. Pasteur phát hiện men vi sinh rồi chứng minh có những sinh vật vô hình gây bệnh. Thời đó nhiều bác sĩ còn cười khẩy. Thứ không nhìn thấy thì chắc là không tồn tại. Còn tôi thì nghĩ, nếu họ sống thời nay chắc cũng sẽ phủ nhận luôn virus máy tính. Từ lý thuyết mầm bệnh, đi ngược hoàn toàn niềm tin y học. Pasteur nghĩ ra, nếu vi trùng là thủ phạm thì cơ thể có thể tập dượt trước bằng một bản sao yếu hơn. Ý tưởng nghe giống như là diễn tập phòng cháy, nhưng thay vì bình cứu hỏa, ông dùng chính vi trùng đã bị làm yếu. Và từ đó, vaccine bệnh than, bệnh gà rù, rồi vaccine dại lần lượt ra đời. Joseph Meister chết, Louis Pasteur sẽ là anh hùng hay tội đồ? Tôi đọc đến đoạn này mà rùng mình. Cả giới y học năm ấy như ngàn cân treo sợi tóc. Một đứa trẻ, một mũi tiêm, và cả tương lai vaccine treo lơ lửng. Nếu ca tiêm ấy thất bại, nhân loại sẽ mất thêm hàng chục năm mới dám chấp nhận vaccine. Thành công biến Pasteur thành biểu tượng, nhưng vinh quang luôn kèm tranh cãi. Có người bảo ông mạo hiểm với mạng sống trẻ em, có người nói ông chỉ gặp may. Tôi thì nghĩ, may hay không, thử hỏi có ai dám làm giống như ông đã làm không? Nhiều bác sĩ thấy phản đối, nhưng sau này lại lặng lẽ dùng chính phương pháp của ông. Dù thế nào, quyết định ấy mở đường cho hàng loạt loại vaccine khác, bạch hầu, ho gà, uốn ván. Thế giới dần quen với ý tưởng phòng bệnh hơn chữa bệnh. Và tôi bật cười khi biết thêm Joseph Meister, đứa bé từng nằm trên bàn thí nghiệm, sau này lại làm gác cổng viện Pasteur. Nghe cứ như một chuyện vòng đời. Từ vật thí nghiệm bất đắc dĩ trở thành người giữ cửa cho di sản là cứu mình. Vaccine không chỉ là một ống tiêm, nó còn là biểu tượng của niềm tin rằng con người có thể chuẩn bị trước cho hiểm họa chưa xảy ra. Câu chuyện Louis Pasteur nhắc tôi, và có lẽ cho cả chúng ta, rằng đôi khi một ý tưởng từng bị gọi là điên rồ lại chính là lá chắn bảo vệ cho cả nhân loại. Nếu muốn theo dõi thêm những nhân vật đã thay đổi lịch sử, hãy đăng ký kênh và đón xem vào thứ 3, thứ 5, thứ 7 hàng tuần.